quả ấy, để cho anh huấn luyện trưởng của câu lạc bộ Công an và cầu thủ Đoàn Văn Hậu. Next to the press conference of the Công an Hanoi, Mr. Head Coach Mano Polking and Mr. Đoàn Văn Hậu. Câu hỏi đầu tiên xin dành cho huấn luyện viên cầu thủ mục tiêu trong trận đấu ngày mai. The first question for the Mr. Head Coach Mano, what's the target for the match tomorrow? Look, we know that it's a huge game for us. It's the biggest competition that we can play at a club level, and we also know that it's a different competition than last week. We are facing the same opponent, but knowing very clear that it will be a totally different approach of the game. It's the 8 finals. We have a very clear target to come to the quarterfinals. Như các bạn biết là trước một cái giải đấu hoàn toàn khác biệt, một giải đấu ở cấp độ cao nhất ở cấp độ câu lạc bộ, và chúng tôi có thể tham gia và một trận đấu hoàn toàn khác với những trận đấu của tuần trước. Mục tiêu rất rõ ràng của chúng tôi để mà đi tiếp theo vào vòng sau là giành chiến thắng trong trận đấu ngày hôm nay, ngày mai. Với khi đã là cầu thủ thì mục tiêu luôn luôn ra sân là giành chiến thắng, và chúng tôi cũng sẽ cố gắng hết mình để giành chiến thắng và giành được cái lợi thế tốt nhất ở trên sân nhà và để chuẩn bị cho trận sân khách. With all of the player and for me as the same, every time we start the match with the target to get the victory. So tomorrow the game we will try our best to winning the game to have advantage before we go to the second leg in play away. Xin mời câu hỏi từ phía các anh chị phóng viên. Câu hỏi từ phía các anh chị phóng viên. Ở trận đấu ngày mai thì chắc chắn là đội khách sẽ có những sự thay đổi, thì không biết là cái tố chất của chúng ta ở ngày mai như thế nào? For the match tomorrow, for sure the opponent will change something and adjust. So for Mr. Head Coach Mano, what's your preparation for the match tomorrow? Look, it's the same. We analyzed the last game. We know that they are using a lot the same players in the last games. They must have also a good analysis. They will see what they can change to be different than last week. But for us, again, it's important just to repeat that we know that it's different. We really need to focus on the good things that we are doing, the things that we are doing all year together, that is creating a lot of chances, trying to dominate the opponent. We are playing in our home, in our ground. We really need our fans here tomorrow because they are always pushing us a lot, and they can help us to get a good result, to face a difficult match next week in their home ground. So we need to take advantage from that tomorrow, and we are totally focused on how to bring our style to the game, how we can control the game, how we can create our chances, and that is the focus. Chắc chắn là đối phương có nhiều sự thay đổi và có những yếu tố phân tích về đội bóng của chúng tôi. Tuy nhiên chúng tôi cũng đã phân tích rất là kỹ cái trận đấu trước và phân tích những cái ưu điểm mà chúng tôi có thể làm được và những điều chúng ta đã làm tốt, và chúng tôi sẽ cố gắng tất cả sự nỗ lực của chúng tôi mà duy trì cái phong cách chơi bóng, duy trì những ưu điểm, những điều mà chúng tôi đã làm thường xuyên suốt cả năm qua để làm sao để kiểm soát bóng nhiều hơn và áp đặt trận đấu nhiều hơn. Khi chúng tôi thi đấu trên sân nhà và thi đấu cho khán giả nhà thì chúng tôi sẽ cố gắng làm sao để mà có được cái kết quả tốt nhất và những cái ưu điểm mà chúng tôi đã chuẩn bị trong suốt cả một năm qua, và để chuẩn bị cho cái trận đấu giành được cái ưu thế ở vòng đấu 1 và chuẩn bị cho cái trận lượt về ở trên sân khách. Xin mời câu hỏi tiếp theo. Anh chị có câu hỏi khác không? Chúng ta không có câu hỏi nào khác đúng không? Any question? Bạn có thể cho biết là tình trạng của mình bây giờ đang như thế nào? Bởi vì trong trận đấu gặp đội bộ Ninh Bình thì bạn đã phải rời sân trong hiệp 2.
Với tình hình hiện tại của em thì em rất là sẵn sàng cho trận đấu ngày mai, và trận đấu trước thì em có một va chạm phần cơ thôi. Hôm nay cũng đã hồi phục hoàn toàn và rất là chuẩn bị sẵn sàng thi đấu, và hy vọng toàn đội sẽ có được kết quả tốt và giành chiến thắng ở trận đấu ngày mai. The question for the Mr. Đoàn Văn Hậu. Please, can you tell us about your performance? Because of last match, we can saw that you left the field by the injury. So Mr. Van Hậu said that he already to prepare for the match, and his performance is really well. And last match he had a lot of problem with the muscle and left the field. But now this match he has totally the focus for the match. Trên trận đấu ngày mai. The first question for the Mr. Head Coach. What's your target for the match tomorrow? Good morning, everyone. Thank you for the introduction. It's Tampines Rovers, actually, not Tampines Rovers. But anyway, yeah, I think we walk into this game with every intention of trying to qualify for the next round, which is a quarterfinal. So this first leg is obviously important, and I think as a group we spoke about its importance, and I think we're going to go into the game with a positive mindset of trying to do well. Xin cảm ơn lời giới thiệu của người dẫn chương trình, và thực tế là đội Tampines Rovers chứ không phải là Tampines Rovers. Tôi rất là vui vì đã có mặt ở vòng đấu tiếp theo, vòng đấu 1/8 để chuẩn bị cho trận đấu hướng tiếp theo vào vòng đấu tiếp theo là vòng tứ kết. Và cũng như là trước trận đấu ở vòng đấu bảng, chúng tôi đã trao đổi về mục tiêu của chúng tôi cho trận đấu luôn luôn là hướng đến một kết quả tốt, có lợi để chuẩn bị cho cái vòng đấu tiến xa hơn đi vào vòng tứ kết. Liên trưởng của câu lạc bộ Công an Hà Nội, ông Trinh và cầu thủ Đoàn Văn Hậu. Next to the press conference of the Công an Hà Nội, Mr. Head Coach Mano Ponking and Mr. Đoàn Văn Hậu. Câu hỏi đầu tiên dành cho cầu thủ mục tiêu cho trận đấu ngày mai. The first question for the Mr. Head Coach Mano, what's the target for the match tomorrow? Look, we know that it's a huge game for us. It's the biggest competition that we can play at a club level, and we also know that it's a different competition than last week. We are facing the same opponent, but knowing very clear that it will be a totally different approach of the game. It's the 8 finals. We have a very clear target to come to the quarterfinals. Như các bạn biết là trước một cái giải đấu hoàn toàn khác biệt, một giải đấu ở cấp độ cao nhất ở cấp độ câu lạc bộ, và chúng tôi có thể tham gia, và một trận đấu hoàn toàn khác với những trận đấu của tuần trước. Mục tiêu rất rõ ràng của chúng tôi để mà đi tiếp theo vào vòng sau là giành chiến thắng trong trận đấu ngày hôm nay, ngày mai. Với khi đã là cầu thủ thì mục tiêu luôn luôn ra sân là giành chiến thắng, và chúng tôi cũng sẽ cố gắng hết mình để giành chiến thắng và giành được cái lợi thế tốt nhất ở trên sân nhà và để chuẩn bị cho trận sân khách. With all of the player and for me as the same, every time we start the match with the target to get the victory. So tomorrow the game we will try our best to win in the game to have advantage before we go to the second leg in play away.